chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube Hà Nội Phố. Hôm nay Duy xin chia sẻ cho quý vị và bạn món ăn rất là quen thuộc, dễ làm, dễ chế biến và chúng ta chỉ cần mở tủ lạnh ra là có đầy đủ các nguyên liệu để làm. Món ăn đó là món ăn cơm rang trứng. Mời quý vị và bạn cùng Duy chúng ta vào bếp nhé. Đây là cơm nguội quý vị nhé. Buổi sáng nay Duy mới nấu xong Duy cho ra bát để nguội, sau đó Duy cho vào tủ lạnh 2 tiếng. Nếu nhà quý vị nào có cơm nguội nấu từ tối hôm qua rồi, chúng ta tận dụng cơm đó rất ngon và không cần cho vào tủ lạnh. Đây là ngô ngọt quý vị. Nhà Duy có hai bé rất là thích ăn cơm rang với ngô, cho nên là lúc nào Duy cũng mua loại ngô này để sẵn trong tủ lạnh. Nếu quý vị không có ngô ngọt thì chúng ta có thể bỏ qua cách chế biến của ngô ngọt nhé. Chúng ta chỉ cần trứng với lại hành là được. Bây giờ Duy mời quý vị và bạn cùng Duy chúng ta bắt đầu. Công đoạn đầu tiên Duy sẽ tách ngô ra. Chúng ta cần một chiếc dao và chúng ta tách một hàng trước. Sau đó chúng ta lấy tay chúng ta bẻ này. Đấy, nó sẽ ra rất là nhanh và dễ làm. Nó sẽ khó cái đoạn là hàng đầu tiên thôi. Nha quý vị, chúng ta đã xong nhé. Gốc hành trắng Duy sẽ cắt riêng để chúng ta phi riêng. Lá hành Duy sẽ cắt riêng và bỏ riêng nó ra. Lá hành thì chúng ta cắt khoảng tầm 1 cm nhé. Bây giờ Duy sẽ đập trứng ra nhé. Duy cho khoảng 1 thìa mắm vào đây quý vị nhé, để ướp. Món cơm rang thì không thể thiếu được mắm quý vị ạ. Nó sẽ dậy mùi thơm rất ngon. Duy sẽ cho một chút hạt tiêu vào. Chúng ta đảo đều lên. Duy có một cái bát cho ít nước nóng đun sôi để nguội một ít thôi. Tùy vào lượng cơm của quý vị. Duy cũng cho một thìa nước mắm vào, 1 thìa hạt nêm quý vị nhé. Chúng ta khuấy đều lên. Bây giờ Duy sẽ rưới đều lên trên bát cơm này, khuấy đều cái nước mắm chúng ta vừa pha ấy. Chúng ta trộn đều lên. Mục đích khuấy này là cho hạt cơm nó rời ra quý vị ạ. Nó thấm gia vị. Khi rang ấy thì bên trong nó mềm, bên ngoài thì giòn. Nếu cơm dính thì chúng ta sẽ cho nó tách rời ra nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ để đây. Duy bật bếp lên. Duy cho dầu ăn vào. Duy cho bơ vào nữa quý vị nhé. Cho bơ vào nó sẽ thơm. Ngô, nhà quý vị không có bơ thì chúng ta chiên bằng dầu ăn được, không sao cả. Khi bơ tan, Duy sẽ cho đầu hành trắng vào. Sau đó chúng ta cho ngô. Chúng ta chiên ngô khi nào mà ngô chín vừa tới quý vị nhé. Cảm nhận khi nào chín tới thì chúng ta có thể nhìn vào màu sắc của hạt ngô. Mới đầu thì nó rất tươi. Khi mà nó gần chín tới thì nó sẽ đổi màu dần dần. Lửa chúng ta để vừa thôi, mức trung bình thôi. Quý vị, ngô chín vừa tới rồi, Duy sẽ tắt bếp và cho ra riêng một bát. Bây giờ chúng ta rang cơm nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ cho dầu ăn vào. Khi dầu ăn nóng, chúng ta sẽ phi hành lên. Sau đó Duy cho cơm nguội vào. Rang cơm thì chúng ta đảo đều tay này, lửa cho vừa phải. Hạt cơm khi nào khô lại và cảm giác là nó xém cạnh ấy, lúc đó là chín rồi quý vị ạ. Rồi, Duy thấy thế này là ok rồi quý vị ạ. Duy chuẩn bị sẽ đổ ra bát nhé. Duy sẽ sử dụng cái chảo này luôn. Duy cho một chút dầu ăn vào, chút thôi. Rồi, mình san đều dầu ăn ra. Với sự lưu ý công đoạn này, chúng ta sẽ bật lửa rất là nhỏ hoặc là tắt bếp đi cũng được. Sau đó chúng ta trộn đều trứng lên và cho vào chảo. Chúng ta khuấy đều lên. Khi nào mà trứng cảm giác là đông hết lại, bởi vì cái nhiệt độ, thì chúng ta sẽ cho cơm và cho ngô vào. Đấy, như thế này chúng ta sẽ cho cơm vào, đảo đều lên. Đồng thời chúng ta sẽ cho luôn ngô vào. Duy sẽ cho lửa cao lên. Khi nào hạt cơm nó săn lại là chúng ta chuẩn bị xong rồi đấy. Hạt cơm rất là tơi quý vị nhé, rất tơi luôn. Ok, thế này là chúng ta đã được rồi. Chúng ta tắt bếp đi. Sau đó chúng ta sẽ cho hành lá vào. Rồi chúng ta cho ra đĩa thôi. Rất hấp dẫn quý vị ạ. Quý vị nhìn thấy hạt cơm tơi đều
Ngô chín vừa tới, ăn nổ bốm bốp trong miệng và cảm giác có độ ngọt của ngô quý vị nhé, giữ nguyên mùi luôn. Duy sẽ cho một chút nước tương để tưới cơm rang. Đây là thói quen của rất là nhiều người, cháu nhà Duy cũng thế, cũng rất hay tưới nước tương này lên. Và Duy cho 1-2 nhát ớt vào. Ớt mà có nước tương thì chỉ người lớn ăn thôi quý vị ạ, trẻ con không ăn được. Rồi, thế là chúng ta sẽ vào bữa thôi. Hôm nay nhà con có món cơm rang này, canh bí đỏ này, dưa muối này, nước tương để mà ăn cùng với cơm, dứa với táo là món tráng miệng, còn món dưa chuột là món ăn kèm với cơm ạ. Cảm ơn con, chúng ta bắt đầu thôi. Vào bữa. Bắt đầu. Duy mời quý vị ăn cùng gia đình Duy nhá. Duy Mời hai con ăn nhá. cơm. Đây, quý vị nào ăn được hạt tiêu thì chúng ta sẽ rắc hạt tiêu lên nhá. Đó. Và ai ăn được tương ớt nữa thì cho tương ớt lên. Đẹp không? Cộng thêm tương cà kìa bố. Và tương mình dưới lên. Ăn thì thôi rồi quý vị ạ. Duy mời quý vị nhé. Rất là thơm ngon luôn. Bố à, Ăn được mà con, ăn chung bố, hết mà. có cảm giác cơm rang có mùi gì thơm thơm. Ngon rồi bố nhỉ? Con thấy ngon hơn cả nhà hàng cơ. Cảm ơn con. Bố, nhà hàng chẳng khác gì nhà review kìa. Để nó không ngán, Nhi với lại Như có thể ăn cùng với dưa nữa con ạ. Con vừa ăn thử. Thấy không? Hôm Ngon nay không? con cho cả một miếng dưa chuột, cả miếng dưa với cả một miếng cơm vào. Thế à? Dưa chua cơ mà. Có rồi bố. Rất là ngon. Nhi chưa chi đã để phần này rồi. Cảm ơn con. Vậy thì ngon tuyệt vời ạ. Bố, con thấy giáp bố hơi đẹp trai rồi ạ. Tóc bố đẹp trai à? Cảm ơn con. Bố ngày nào cũng thế mà. Như hôm nay mới nhìn kỹ bố à? Ngày bố mới chát cháu rồi đi. Không con. Nhưng mà con lại nhìn thấy giáp bố đẹp trai. Chắc là bố vuốt đấy. Bố à, đẹp trai em như cứ nói là đẹp trai. Bố ăn ngon nhờ bố nhờ, cái bụng con nó càng ăn con cảm giác thấy nó càng đói luôn rồi. Cảm giác vẫn còn thèm ăn nhanh để còn ăn tiếp đúng không? Thôi bố ăn một tí nữa thôi, bố sẽ để phần con. Ăn đi ăn cái kia cho là hết. Bố, ăn thể ăn thì ăn trói cái gì nhở? Trong bữa ăn cái rối con ăn ra thì con chờ sức ăn của tròn ạ. Bố, như thế này là gì đấy? Bố. Cảm ơn. Thế như thế này là gì đấy? Bạn có khỏe không? Cái như thế này là gì đấy? Ok. Cái như thế này. Ngạc nhiên. Cái như thế nào đi? Suy tư. Cái như thế nào đi? Buồn. Cái như thế. Rất buồn. Cái như thế nào? Tư lự. Cái như thế này. Tạo dáng. Cái như thế này. Như thế á. 1, 2, 3 chụp. Như thế này đi. Chú đảng nó đi. Con như thế nào đi. Đấy gọi là chú hề. Con như thế này. Hề chú. Con như thế này đi. Chú hề mũi đỏ. Em như thế này kìa. Đi ra gặp sếp ấy. Con như thế này. Bố. Như thế là gì nữa? Như thế là Nhi có ý định chui xuống gầm bàn. Thật như gì? Here. Được, như thế làm gì? Chị không biết. Nhi biết mà. Cảm ơn quý vị đã xem hết video này. Chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe và bình an. Bữa hôm nay hai cháu nhà Duy đều vét hết đĩa quý vị ạ. Đơn giản, ngon, dễ ăn, dễ làm. Quý vị nhớ nhấn like video cũng như hãy chia sẻ video để ủng hộ kênh Hà Nội Phố.
Nhớ nhấn like trang Facebook Hà Nội Phố Duy Đề trong phần mô tả cũng như trong cái bình luận của video để đón xem những video mới nhất. Hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo. Ngon quá. Ngon quá.